Du khách Nga sốc toàn tập, tôi không quay lại Thái nữa, Việt Nam mới là thiên đường thật sự. Một phát ngôn khiến cộng đồng du lịch quốc tế dậy sóng, một du khách Nga, từng là fan cứng của Phuket và Pattaya, đã chính thức quay xe sau chuyến đi đến Việt Nam. Anh không thể tin nổi mắt mình khi đặt chân đến bãi biển Dốc Lết ở Nha Trang và thành phố mộng mơ Đà Lạt. Không còn là Thái Lan, không còn là Bali, với anh, thiên đường mới của Đông Nam Á chính là Việt Nam. Đi xe buýt VIP giá chỉ bằng ly trà sữa, ăn hải sản tươi rói, tắm biển trong veo với 2 đô. Ngủ trong kiến trúc cổ tích giữa rừng thông chỉ 35 đô la Mỹ một đêm. Quá nhiều thứ khiến anh ấy sốc nặng, sốc đến mức thốt lên, Phuket à? Xin lỗi, Việt Nam mới là nơi tôi sẽ quay lại mãi mãi. Xin chào cả nhà yêu du lịch. Chào mừng các bạn đến với Blogger Việt Nam, kênh YouTube mang đến những chuyến đi đỉnh của chóp để khám phá vẻ đẹp Việt Nam. Hôm nay, mình siêu phấn khích khi chia sẻ hành trình khiến cả thế giới phải nhìn lại Việt Nam với con mắt khác. Bạn sẵn sàng khám phá chưa? Hãy nhấn nút subscribe, bật chuông thông báo và cùng mình lướt qua chuyến đi này nhé. Bắt đầu thôi, let's go! Dốc Lết, bãi biển làm du khách Nga quên Phuket. Câu chuyện bắt đầu tại Nha Trang, khi anh chàng vlogger người Nga quyết định khám phá bãi biển Dốc Lết, được mệnh danh là một trong những bãi biển đẹp nhất Việt Nam, cách trung tâm khoảng 35 km. Anh ấy chọn đi bằng minibus VIP và cả nhà có tin nổi không? Giá chỉ 40.000 đồng, khoảng 2 đô la Mỹ. Ban đầu, tài xế hét 50.000 đồng, nhưng anh chàng trả giá xuống còn 40.000 đồng, đúng chuẩn cao thủ đi chợ Việt Nam. Xe có wifi miễn phí, ghế ngồi êm ái, điều hòa mát lạnh. Chuyến đi mất khoảng 1,5 tiếng vì xe dừng đón khách và giao hàng, nhưng anh vlogger vẫn hào hứng. Anh ấy còn nhắc đến xe buýt số 12, giá 38.000 đồng, cũng là lựa chọn siêu tiết kiệm. Cả nhà ơi, 2 đô la Mỹ mà được đi xe VIP, ngắm đường ven biển với hàng dừa xanh mướt, núi non chập trùng, đúng là chỉ có ở Việt Nam. Nếu bạn ở Nha Trang, hãy thử đi Dốc Lết bằng xe buýt, vừa rẻ vừa như lạc vào phim du lịch. Đến Dốc Lết, anh vlogger Nga đứng hình trước khung cảnh, nước biển trong xanh như pha lê, cát mịn như bột và núi non bao quanh như một bức tranh vẽ. Anh ấy mô tả nước ở đây nông, rất an toàn cho gia đình có trẻ nhỏ. Cả nhà tưởng tượng xem, đứng giữa biển mà nhìn thấy tận đáy, xa xa là những ngọn núi hùng vĩ, gió biển thổi mát rượi, đúng chuẩn thiên đường nhiệt đới. Anh ấy thốt lên, đây không phải Maldives, nhưng đẹp chẳng kém đâu. Nghe mà tự hào muốn nổ tung. Điều khiến anh ấy sốc nặng là giá dịch vụ. Một chiếc ghế nằm tại Beach Club Paradise Dốc Lết chỉ có 60.000 đồng, khoảng 2,5 USD, bao gồm cả tắm nước ngọt và sử dụng tiện ích. Trong khi đó, ở trung tâm Nha Trang, ghế nằm giá tới 100.000 đồng. Beach Club này còn có hồ bơi, khu vực bar dưới bóng rửa, nhìn ra biển xanh bao la. Anh vlogger trầm trồ, 2 đô la Mỹ mà được nằm ghế, tắm hồ bơi, ngắm biển đẹp thế này, tìm đâu ra ở Phuket hay Pattaya. Mình chỉ muốn vỗ tay, Việt Nam đúng là best of the best. So sánh với Phuket, Việt Nam ăn đứt Thái Lan. Anh vlogger liên tục so sánh Dốc Lết với Phuket của Thái Lan, và đây là lý do anh ấy tuyên bố không quay lại Thái nữa. Anh bảo nước biển ở Dốc Lết trong không kém Phuket, cát mịn chẳng thua gì, nhưng chi phí thì rẻ hơn gấp 2 đến 3 lần. Một beach club ở Thái Lan có thể tốn 10 đến 15 USD, trong khi ở Dốc Lết chỉ 2 đô la Mỹ. Ăn uống, chỗ ở Việt Nam cũng hạt rẻ hơn nhiều. Anh ấy còn khuyên, ai hay đi Thái Lan, hãy thử Dốc Lết, bạn sẽ thấy hương vị Thái ngay tại Việt Nam, mà giá rẻ hơn gấp đôi. Cả nhà ơi, nghe mà tự hào ghê, Việt Nam mình đúng là thiên đường mới của du khách quốc tế. Anh ấy còn so sánh thêm, ở Phuket, bạn phải trả 20 đô la Mỹ để ăn một bữa hải sản, còn ở đây, chỉ 5 đến 6 USD là no nê. Anh khen Việt Nam không chỉ đẹp mà còn thân thiện, dễ tiếp cận và mọi thứ đều ngon bổ rẻ. Sau khi tắm biển, anh vlogger đói bụng và ghé một quán nhỏ ven biển thay vì ăn trong beach club, vì giá trong đó hơi chát, 10 đô la Mỹ một món. Anh gọi tôm nướng tỏi, 140.000 đồng, khoảng 5,5 USD và spring roll, 55.000 đồng, khoảng 2 đô la Mỹ. Tôm thì thơm lừng, đậm vị tỏi, thịt ngọt, nhưng khẩu phần hơi nhỏ, chỉ 6 đến 7 con. Spring roll thì ở mức trung bình, không quá đặc biệt. Anh ấy khuyên nếu muốn ăn rẻ hơn, có thể vào làng chài gần đó, nhưng sẽ không có view biển đẹp mê hồn. Phần 2, Đà Lạt, pháp thu nhỏ khiến du khách Nga mê mẩn. Dưới bãi biển Dốc Lết, anh vlogger Nga bắt đầu chuyến đi Đà Lạt, thành phố ngàn hoa nổi tiếng với khí hậu mát mẻ và cảnh sắc như tranh. Trên đường đi, anh ấy mê mẩn với núi non hùng vĩ, thác nước róc rách và không khí se lạnh ở độ cao 1.500 m. Cả nhà ơi, Đà Lạt đúng là thiên đường, mát lạnh như châu Âu,
khác hẳn cái nóng 35 độ C ở Nha Trang, mình tưởng tượng anh ấy hét lên như vậy. Đà Lạt được anh gọi là Pháp thu nhỏ, vì nơi đây từng là khu nghỉ dưỡng của các tướng lĩnh Pháp thời thuộc địa. Không chỉ có khí hậu lý tưởng, trung bình 23 độ C, buổi tối xuống 17 độ C, Đà Lạt còn mang nét kiến trúc Pháp độc đáo, từ những ngôi nhà cổ đến món bánh mì kẹp hay lẩu ếch kiểu Pháp. Anh ấy còn kể rằng người Pháp chọn Đà Lạt vì khí hậu dễ chịu, giống như một Paris trên cao nguyên. Nghe mà tự hào ghê, Việt Nam mình có cả biển đẹp lẫn núi rừng mát lạnh. Điểm dừng chân đầu tiên ở Đà Lạt là một nông trại cà phê tư nhân, nơi trồng giống Arabica nổi tiếng. Anh vlogger được thấy những quả cà phê đỏ mọng trên cây, hái thử một quả và nhăn mặt vì vị nhạt như cỏ xanh. Ha ha, chắc anh chưa quen với cà phê tươi thôi. Anh ấy giải thích rằng sau khi rang xay, những hạt cà phê này mới trở thành thứ đồ uống thơm lừng mà cả thế giới mê. Cả nhà có biết không, Việt Nam là nước xuất khẩu cà phê lớn thứ 2 thế giới, chỉ sau Brazil. Tự hào ghê. Nếu đến Đà Lạt, nhớ ghé các nông trại cà phê để nếm thử và mua về làm quà nhé. Crazy House, mê cung kỳ diệu của bà Đặng Việt Nga. Điểm nhấn lớn nhất ở Đà Lạt là Crazy House, công trình kiến trúc siêu độc lạ do bà Đặng Việt Nga, con gái một cựu tổng thống Việt Nam, thiết kế. Tòa nhà trông như một mê cung cây cối, với các phòng được chạm khắc như gốc cây, cầu thang uốn lượn và lối đi như trong truyện cổ tích. Anh vlogger tròn mắt khi bước vào, liên tục thốt lên, trời ơi, chỗ này như trong phim fantasy, không giống bất kỳ nơi nào ở Thái Lan. Crazy House có 10 phòng nghỉ cho du khách, giá chỉ 35 đô la Mỹ một đêm, rẻ bất ngờ so với dự đoán của anh, 100 đô la Mỹ. Anh tham quan phòng của bà Nga với nội thất cổ, đồ dùng cá nhân và không khí lịch sử đậm nét. Bà Nga, dù đã 86 tuổi, vẫn là một nhân vật truyền cảm hứng, từng sống và tiếp khách tại đây. Anh vlogger khám phá các cầu thang hẹp, lối đi uốn éo và cầu nối giữa các tòa nhà, cảm giác như lạc vào một thế giới khác. Cả nhà ơi, Crazy House đúng là kỳ quan, ở Bali hay Sri Lanka cũng không có thứ gì tương tự. Nếu đến Đà Lạt, nhất định phải ở thử Crazy House, vừa độc lạ vừa chill. Tiếp theo, anh vlogger trải nghiệm xe trượt điện Electro Sunny trong một khu rừng thông bạt ngàn. Cảm giác lao vun vút qua những hàng thông, lướt qua thác nước và rừng xanh khiến anh ấy phấn khích tột độ. Cả nhà ơi, tốc độ nhanh như xe đua F1, tim đập thình thịch, mình tưởng tượng anh ấy hét lên. Anh so sánh cảnh sắc ở đây với Bali và Sri Lanka, nhưng bảo rừng thông Đà Lạt mang không khí giống nước Nga vì có những hàng thông cao vút như ở ngoại ô Moscow. Đúng là độc đáo. Anh khuyên nên dành ít nhất 2 đến 3 ngày ở Đà Lạt để khám phá hết, vì một ngày không đủ. Mình đồng ý 100%. Đà Lạt không chỉ có rừng thông mà còn có hồ Tuyền Lâm, đồi chè Cầu Đất và vô số quán cà phê view đẹp cháy máy. Cả nhà có ai từng trượt xe điện ở Đà Lạt chưa? Comment kể mình nghe với. Ly Kỳ Liễu Vi, điểm chụp ảnh Instagram siêu hot. Một điểm đến khác ở Đà Lạt là công viên với 2 bức tượng ly kỳ Liễu Vi, Face of Love, tượng trưng cho tình yêu với hình ảnh một người đàn ông và một người phụ nữ, có cây mọc từ đầu. Đây là điểm chụp ảnh Instagram siêu hot, thu hút cả tá người xếp hàng. Anh vlogger phải đi 2 vòng để chụp được ảnh đẹp, liên tục suýt xoa, cảnh này lạ quá, đúng là chỉ có ở Đà Lạt. Công viên còn có ao cá, tượng voi, rắn và nhiều tiểu cảnh khác, nhưng ly kỳ Liễu Vi là tâm điểm. Anh ấy còn phát hiện một bức tượng cây dâu và một chiếc xe Lada cổ, khiến anh liên tưởng đến Nga. Cả nhà ơi, Đà Lạt đúng là nơi giao thoa văn hóa, vừa Việt Nam, vừa Pháp, vừa Nga. Nếu đến Đà Lạt, nhớ ghé đây chụp vài po ảnh triệu like nha. Ẩm thực Đà Lạt, jackfruit ngọt lịm, cà phê phin thơm nồng. Gần một thác nước, anh vlogger ghé quầy trái cây, chọn mít, jackfruit thay vì sầu riêng vì sợ mùi trên xe buýt. Anh khen mít ngọt như hỗn hợp dưa, xoài, lê, khuyến khích mọi người thử. Giá mít chỉ 35.000 đồng một hộp, sầu riêng 100.000 đồng trên kg, quá hời. Mình nghe mà thèm, Đà Lạt đúng là thiên đường trái cây. Tại một nhà máy cà phê lớn, anh nếm cà phê Arabica rang vừa, nhận xét hơi đắng. Anh hướng dẫn cách pha cà phê phin kiểu Việt Nam, cho 7 gam cà phê vào phin, dưới nước nóng, chờ 7 đến 10 giờ, rồi đổ thêm nước và chờ nhỏ giọt. Anh còn ăn trưa tại một nhà hàng phong cách, gọi cơm chiên hải sản, 140.000 đồng. Anh nhận xét món ăn ngon nhưng không đặc biệt như đồ Thái, som tam, tom yum và phở vẫn là vua ẩm thực Việt. Cả nhà ơi, phở Việt Nam đúng là số 1, ăn ở Thái Lan không bao giờ sánh bằng, anh ấy tuyên bố. Trở lại Nha Trang, buffet hải sản, mua sắm và niềm tự hào VinFast. Trở lại Nha Trang, anh vlogger ghé Grill Garden,
một nhà hàng buffet nướng nổi tiếng, giá chỉ 255.000 đồng một người, khoảng 10 đô la Mỹ. Cả nhà ơi, với 10 đô la Mỹ mà được ăn thả ga hải sản, thịt nướng và cả cá sấu, bạn có tin nổi không? Thực đơn ở đây siêu đa dạng, tôm sú, mực ống, cá ngừ, thịt gà, thịt nai và đặc biệt là thịt cá sấu và chân ếch. Anh ấy đến muộn nên hết cá sấu, nhưng may mắn vẫn được thử một ít hàng hiếm còn sót lại. Anh nếm thử thịt cá sấu, nhận xét giống thịt gà hoặc cá, với vị ngọt nhẹ, mềm và đậm đà nhờ sốt tỏi ớt. Cả nhà ơi, cá sấu mà ngon thế này, đúng là đặc sản Việt Nam, ở Thái Lan tìm đâu ra. Chân ếch thì cũng giống thịt gà, nhưng không ấn tượng bằng. Anh khen buffet này đáng giá, đặc biệt khi so sánh với Thái Lan hay Thổ Nhĩ Kỳ, nơi 10 đô la Mỹ chỉ mua được một cái bánh mì shawarma. Ở Phuket, muốn ăn buffet thế này phải tốn 30 đến 40 USD, còn ở đây, 10 đô la Mỹ là no nê, anh ấy tuyên bố. Không khí ở Grill Garden siêu sôi động, với lò nướng ngay tại bàn, bạn tự tay nướng hải sản, thịt và rau củ. Có cả nhân viên hỗ trợ nên không lo lóng ngóng khi nướng. Anh ấy còn gọi thêm bia Sài Gòn, 12.000 đồng một lon để chill cùng bạn bè. Cả nhà ơi, ăn buffet ở đây đúng là trải nghiệm đỉnh cao, vừa ngon vừa rẻ, vừa vui. Nếu đến Nha Trang, nhất định phải ghé Grill Garden, ăn một bữa buffet hải sản cho đã nha. Siêu thị Winmart, giá cả hạt rẻ, trái cây tươi rói. Tiếp theo, anh vlogger tham quan Winmart, một siêu thị lớn ở Nha Trang, để khám phá giá cả và sản phẩm địa phương. Anh liệt kê giá một số mặt hàng, và mình nghe mà chỉ muốn vỗ tay vì sự hạt rẻ của Việt Nam. Cà chua, dưa chuột, 15.000 đồng trên kg, rẻ như cho. Thịt nguội, 138.000 đồng trên 0,5 kg. Thịt gà, cánh, đùi, 50.000 đồng 0,5 kg. Táo, đắt nhất, 200.000 đồng trên kg, khoảng 8 đô la Mỹ, vì là hàng nhập khẩu. Sầu riêng, 139.000 đồng trên kg. Mít, 90.000 đồng trên kg. Sữa, 47.000 tới 77.000 đồng một lít. Coca, Sprite, 8.000 đồng một lon. Anh khuyên mua trái cây ở chợ sẽ rẻ hơn nhiều, đặc biệt là sầu riêng và mít. Anh ấy còn ngạc nhiên khi thấy Coca, Pepsi và Pringles 45.000 đồng trên 100 gram ở Việt Nam, trong khi ở Nga lại không có. Anh phát hiện các loại snack độc lạ như Pringles vị mực, Lay's vị tôm và bánh gạo vị sầu riêng, khiến mình chỉ muốn chạy ra Winmart mua thử ngay. Cả nhà ơi, Việt Nam mà có cả snack thế này, đúng là thiên đường ăn vặt, Thái Lan cũng phải chào thua. Anh vlogger lưu ý rằng siêu thị chấp nhận thẻ Union Pay của Nga, rất tiện cho du khách quốc tế. Tuy nhiên, anh khuyên nên mang tiền mặt vì một số nơi nhỏ lẻ không nhận thẻ. Cửa hàng Sapphire, thiên đường lưu niệm giá rẻ. Tại cửa hàng Sapphire, anh vlogger tìm thấy kho báu lưu niệm và đặc sản. Giá ở đây siêu mềm, rẻ hơn cả chợ đêm. Rượu rum, 155.000 đồng, rẻ hơn 180.000 đồng ở nơi khác. Bia Sài Gòn, 12.000 đồng một lon. Cà phê hạt, 135.000 đồng trên 0,5 kg. Bình hoa, tượng nhỏ, 80.000 đến 85.000 đồng. Chiết xuất atiso, 230.000 đồng trên kg, dạng siro, hoặc 85.000 đồng một hộp viên, được quảng cáo tốt cho gan. Anh lưu ý cà phê Luwak thật giá 500 đô la Mỹ trên kg, nên đừng mua hàng rẻ vì không phải hàng xịn. Anh ấy còn thử cà phê sầu riêng, 74.000 đồng, khen ngon thần thánh, đúng chuẩn Aroy Mark, ngon tuyệt, kiểu Thái. Cả nhà ơi, cà phê sầu riêng mà thơm thế này, Việt Nam đúng là số 1, Thái Lan không có cửa. Anh còn mua một ít trà atiso và mứt dâu tằm để làm quà, khen rằng những món này vừa ngon vừa mang đậm chất Việt Nam. Anh vlogger cảnh báo mọi người kiểm tra hóa đơn tại Sapphire vì có trường hợp tính nhầm, 180.000 đồng sai sót. Nhưng nhân viên đã xin lỗi và tặng thêm kẹo, đúng chuẩn dịch vụ thân thiện của Việt Nam. Nếu muốn mua quà lưu niệm, cả nhà nhớ ghé Sapphire, vừa rẻ vừa đa dạng, từ cà phê, trà atiso đến tượng nhỏ và đồ mỹ nghệ. VinFast, niềm tự hào ô tô Việt Nam. Một điểm nhấn bất ngờ là anh vlogger ghé showroom VinFast trong trung tâm thương mại. Anh trầm trồ trước các mẫu xe điện và xăng, giá từ 10.000 đô la Mỹ, xe nhỏ, đến 40.000 đô la Mỹ, xe sang. Anh so sánh với Porsche, khen vượt xa Lada của Nga và nhận xét xe Việt Nam mà xịn thế này, đúng là đáng tự hào. Nội thất xe hiện đại, với ghế chỉnh điện, màn hình cảm ứng và thiết kế sang trọng. Anh còn ngạc nhiên khi biết VinFast là đứa con của tập đoàn Vingroup, cũng sở hữu chuỗi siêu thị Winmart. Anh lưu ý rằng thuế ô tô ở Việt Nam cao nên người dân chuộng xe máy hơn. Nhưng với những mẫu xe đẹp như thế này, anh dự đoán VinFast sẽ còn làm mưa làm gió trên thị trường quốc tế.
Cả nhà ơi, xe Việt Nam mà chất thế này, Thái Lan hay Nga cũng phải ngả mũ. Có ai từng lái thử VinFast chưa? Comment chia sẻ nha. Các bạn thân mến, qua lăng kính của du khách Nga, Việt Nam hiện lên thật rực rỡ, đốc lết đẹp không kém Phuket, với biển trong xanh, cát mịn và giá dịch vụ chỉ bằng ly trà sữa. Đà Lạt mộng mơ như Bali, với rừng thông, thác nước và Crazy House độc nhất vô nhị. Nha Trang thì sôi động với buffet hải sản, con hẻm ẩm thực, chợ đêm và niềm tự hào VinFast. Anh vlogger tuyên bố, tôi không còn quay lại Thái Lan nữa, Việt Nam mới là thiên đường. Giá rẻ hơn gấp đôi, đồ ăn ngon hơn, người dân thân thiện và cảnh đẹp thì vô đối. Cả nhà, hãy comment chia sẻ xem bạn yêu thích Đốc Lết, Đà Lạt hay Nha Trang hơn. Có kỷ niệm gì thú vị ở những nơi này không? Đừng quên like, share và subscribe kênh Du lịch Rực Rỡ để cùng mình khám phá thêm nhiều điểm đến tuyệt vời khác. Nếu muốn hỗ trợ kênh, check QR code ở mô tả để tiếp sức cho mình làm thêm video nha. Hẹn gặp lại trong chuyến đi tới. Chào cả nhà, yêu thương!